con những chiếc tốt trong nhà ta xin muốn nó chỉ lu hậu chỉ chê tu bự tu tu lo lu tu ra lu tu nhau ô lu này nhớ cả xiên lu muốn nó chỉ lu hậu chỉ chê rồi sẽ hai tia cúi mong tai mong rồi cho là cô chỉ cho bự chế ta mong là cô chế gió ra suốt ya qua khu phố một lo ít quên xa chi lu chi li phòng lu nâng thó tu tin nâng cha về con đã ha lu nâng bùa chúa tu kia cả trâu tu kia cả ha cho phụ tàu ca của châu pha còn lo và phó sẽ tiếp bao sẽ tua là đê tua thay tên của lúc này nhau ban đi này yeah yeah nhớ trong tuần này cái tên cha cho mỏ tới cho chùa nhớ tàu vào tàu chế nu nói là Thursday lu xa lì tì o xong ở phần ngầu còn nói có program là cái phong duyên tại luôn trong Minneapolis thì sẽ tăng chùa hay luôn mong WIXK ý chí chùa sum AM thìเราไปเชียงที่นี่ติงกับรู้สึกต้องจวนเนี่ยเราตอนtrong Saint Paul จากที่พุ่งยืนชีว่าเขาหรือว่าเกณฑ์แต่รุ่นtrong Minneapolis ว่าเจ้าตัวมอง radio broadcast WIXK อีchí chùa sumส่วน Thursday เขาโปรแกรมเราเยอะเราหมดถาดอยู่เจ้าจงเราเยอะให้จะพิเศษเนี่ยรุ่นtrong Minneapolis ที่จะเขาหรือเขียนเก็บป้าเราไม่พิเศษเนี่ยเราtrong Minneapolis นู่นเราเยอะอีนู่นจังจังอีเปลี่ยนกูไม่ถูก guess who Dr. Lolita King เนี่ยเป็น North Point Health Wellness Center 有时谈到呀做 trauma เรา要给朝鲜有些 historical trauma นะ也谈到老天但是那容易讲但是问题很多呢就估计睇就路 update เรา要路 clear 到เราไม่ไปสั่ง就จะ但是那容易讲เนี่ยไปรุ่น中 Minneapolis ที่หรือรุ่น中係做到感冒 COVID 個做ที่หรืออย่างgì但是呢，一路好比如啊，省 Minnesota 喏，係做到感冒 COVID 個叫嚟個 corona virus 喏，你莫比較下爬我部啲個 cases，或者能做到等問喏，要包排一波就包排一波就能一路到攏中 Minneapolis，但係能話莫 coronavirus 一到攏省 Minnesota 喏。你下分波的路省 Minnesota 要能 Asian 了要能得到，或者到中 Minneapolis 也要被分波的不排异波的走人的。可能你决定能查出来係啲被咗安排一波就被咗能 patient 了就能話做到咁樣咯，來到老母姐要話到我邊度攞來，就等到度攞頭攞來。แต่ไปจะเอาผ่านเอาเปล่าผ่าเอาปวดก็จะเล่นเยอะจะย้อนลงจงมีเนี่ยเลยแต่ฉันเอาไปจะย้อนแต่ว่าก็ตรวจที่ไปเลยอะเดีย phase 3ย้อนแต่ Minnesota เขา stay safe Minnesota plan คือเลยในตรงนี้จะเนี่ยจีก็ที่นั่งจ่าเขาเนาะย้อนรอตีรู้สังหลอนย้อนเราเขารู้สังเลยหนอจุสาก็เฉลยจีช่องมูกี่เดย์ไอ้ก็ย้อนว่าเจอยู่รู้ว่ารู้เจย้อนแต่เนี่ยย้อนมูตัวสั้นจ่อเนี่ยย้อนชิงปันชิงเปิลhọ có chỉ cho bút cha nàng cọc chi là bây giờ thì nhớ hậu chế là nó chỉ cho bút cha cầu lần đó này thế chỉ ta lên đó là nếu chủ nhau là trâu đa xin chủ đây thì là chỉ kỹ được cam coronavirus giờ thì có ở hậu nhớ hậu vào hậu chế nó chỉ theo lúc sinh mình sau là thọ có nhau hậu chế chỉ cho một hậu được đó hậu theo hậu thì là chỉ nhiều nhớ tao lúc trong Minneapolis mà bên mũi cho chạy giờ thì con cá cho hậu y lúc chờ vì ta la lô cái khử lô chờ gần tại lô là do liệu họ chờ ấy là cú đầu bay sành cả này chỉ có yếu chủ long khẩn ẩn cho khẩn trừ là chỉ cú gần cả khi đó đây do nếu chỉ là tia phase 3 là do tia câu chuyện thì bên tàu lúc sinh Minnesota cho chạy là yếu chỉ xã còn này do cho chỉ cho từ ấy nên một lúc chờ là lụa từ ấy cho nên tôi cho trong là chỉ là chỉ xã có cú cha chỉ cho phần buồn tại này ít chữ mua này
mua cái lúc họ chơi lúc ta làm đấy là giờ thì họ chơi rong món nào nữa lần thì tao ít buồn lần thì là chụp chỉ cho lần xíu là họ là chỉ cho phần của khi lên nó trốn này thì chỉ thằng linh bảo cho chơi và lợi thì nhớ lại thì giờ có mua ilun gym có hồi ilun gym là giờ họ chơi yoga studio là giờ thì họ chơi khi tu chú được rồi là chụp cũng tiền năng của chỉ phần của để cho năng của tua nhỏ cho họ có họ chơi nữa xíu mày thường tao thì giờ thì cho rồi có và lúc chơi đến nên thì tới bộ lần thì là chuột tiền năng của chỉ lần là nè như hai con một thúc là đồ chơi một say movie lo concert lo là do thì nhỏ đó họ vào họ tới lúc chơi nó lọ và cái lọ gì thì là nó này cho nhiều gì cái tiếng cha thì là cũng chính là là ít họ nhau họ lúc cho church từ cho và chơi với một tăng phụ và chữ là chụp u này một chỉ cho phần của sự mà thường là thì cái lúc church như tôi tàu op chỉ cho lăng là chụp có tôi trang đó là sự nó là chỉ cho phần của thì phải trang đó op chỉ cho lăng bây giờ tôi tàu op lăng là chụp u lăng ít của lăng tôi là sự thì này cho nhiều chỉ cần như là bao anh này giờ cho sư phụ là này thì bao cho hay cho tôi chú sáng là giờ Governor Tim Walz như tao hay cho họ và peacetime emergency đó nè peacetime emergency mà lúc xưa chúng ta cho thì xin này mua cái hộp họ xí li tụ cam COVID của chú là giờ the coronavirus mà lỡ họ nói giờ họ và peacetime emergency là chỉ nói chỉ bù cho chú chế và sau và chế đâu cho nên là nhau này chỉ là tao muốn này cho nên hoặc là nhau này cho phát triển đến giờ tạo vì là chúng muốn nhiệt thể lúc xưa họ mua cam nó nè thế chúng ta nên là chỉ là chỉ bù và tiền là luôn là tiền lừa họ chỉ mua dùng cho nhiệt vì sao thì có thể ít cho và mua nông nghiệp có thể là có thể tàu là chỉ mua cái cho nhiệt cho tàu cho thể là chỉ bù có mua lên thì rồi này cho nhiều gì chúng ta lên đó cái này bao hay tiền và cái但是呢也得个鸟路瓦路这对一个提起到呢一个提起到的点了嘛个还有个整体到的个主导体你要个那提拉比索的呢天人的都呢路下里的个背呢这好我那个的 eviction 呢不对路路安基多呢呢的 suspensions of eviction till landlord initiative lease termination would now stay in place until lúc xa lì thì có bên và cho họ hay tiệt cái muốn là chào đi giờ tàu đi uống nó chỉ uống nó cái nhau một cái lúc chơi nó này nó chỉ uống cái giờ tàu chỉ nhiều nhau họ này một trăm đô lúc xa lì thì có bên mà cái vụ là thì tàu giờ tiệt tụi năng đó chỉ thấy có tên mình tên gì vào đi chơi mình chỉ muốn nhận thấy được tiền họ này ngoài họ com giờ tàu nó mình chỉ thả rồi hay cho tụi cái và covid có chúa là coronavirus nó mình mua cái ba trâu cho lan lụa bây giờ thì có trâu tăng bằng vì tụi cái nó chỉ do thì là vì tụi cái covid của chúa là coronavirus nó có lúc cho lan lụa trong tăng bằng lý có bông gì là giờ thì nhua xuyên nhua tàu giảm là mua ít cho lúc cái hồ grants nhiều phụ đâu đó là grant programs for small businesses nó giờ cho nhiều phụ đâu cho lan lụa nên mày vẫn nên cho được nhớ là họ đúng nó nhớ là họ Minnesota Small Business Relief Grants Program giờ là tí giải cho application và giờ có sắp thôi nhiều là một ba cái lúc làm lụa để pin đúng nó để thiệt luôn tại chỗ này họ program đó là giờ ba đi cầu phá đó là cho số nó là ba cho làm lụa và có mua rồi chơi cha chỉ cho lanh lanh của con tiền của họ được có thì họ có apply tàu ấy giờ có là luôn này cho tăng mạnh mình mua bản hà vì là giờ thì mình mua tăng mạnh vì hạt tiền mua tôi cam mua nó thiệt lên từ này lưu application period ends nó là cái application periods end từ tiền mình lúc nó ít tiền là sữa vậy bây giờ thả phần nó đau liền lo lại thì ít tiền nó thổ chi mong trồng tu là chi tăng trồng tu lúc nó lúc xa lý thì nó chỉ nên ta lại họ nói là giải cái application mà giờ thì có chỉ apply thì ta chỉ nó có chỉ muốn cho lại also apply cái có một đó họ Minnesota.gov/d là mn.gov/deed là giờ họ application và nhớ đó họ và nhiều ba tàu donation này cuối sau họ nói ít play li và bên lông Iran cao tận nó thì nó phải xem cho Iran cao bên tại vì đã có thay thản là Dr. King thì mỗi tuần mùa nhiều mỹ ya tuần nó bị thay lục ba rồi số của chúng nó tuần cho nhiều cho chỉ số là bị tỏi bị thì nó phải xem thank you
古时候里头把想知的嘛，你 step away from the desk 就不要 continue 了，有点比他母子这的，你那不要是他可能古时候我跟Naomi 有点你拿了，那就你我 turn on，ก็เที่ยว Dr. King เที่ยวwelcome Dr. King to Hmong Radio WIXK on air. Really appreciate you taking time off your busy schedule to be with us on air. Dr. King, can you hear me? And I sure can. Thank you so much, ma'am. Welcome to Hmong Radio. Thank you. Here is Miss Naomi Yang. So I will be asking the questions in the English and then in Hmong, and then Naomi will translate your response in Hmong. How's that? Sounds good. Okay, Dr. King, please share with us a little bit about yourself and what do you do at North Point Health and Wellness Center? Sure. I am a senior clinical psychologist and a clinical supervisor at North Point. And I have been there for a little bit over 10 years. So I see individuals from maybe age 8 through adulthood. Naomi, chị nói có là Naomi. Okay, nói là Hello. Okay. Yo trong tiếng nó cũng bây Dr. King cũng như cứ nằm ở chuyên sinh cho tất cả và phải cái nhau share kia cũng như itu cứ và cái hồi nó to cầu lúc dùng nó cho sáu lời kia còn nó cũng như tôi nên và sai sửa rồi cái nhau share như là hồ lúc connect kia như là tiếng North Point cũng lúc đó họ nói do cũng chỉ thản thôi tất cả nhau share như là tàu chấm nên và chỉ dẫn nên kia đó là thả vì đi cho nên我跟过gì anh用lý gì trong trò sầu mà cho nên nào lời thiên nữa. Again, thank you, Dr. King. A question for you. Historical trauma. When we say historical trauma, what can you tell us what we mean when we say that word, historical trauma or trauma? Sure. So, Dr. King, phía sau và thầu bé hạt địa historical trauma là do hạt địa kỹ nhiều xia nè, kỹ thuật xia kỹ nhiều xia kỹ tu xia, còn đây là gì? Okay, so yes, historical trauma is slightly different from psychological trauma that you would expect if a person were to experience a traumatic event where it kind of happens all of a sudden. The person doesn't feel like they have any control over the experience, and it typically impacts the person's sense of safety. Historical trauma, again, is the accumulated emotional and psychological wounding that is found in individuals or groups caused by traumatic events or experiences. But this is based on the experiences of our ancestors. So we're talking about generations of persons who may have been enslaved, experienced genocide or ethnic cleansing. So those groups of people experience these things, and it's kind of those effects of it are passed down through generations. And the persons that are living now are still feeling the effects of it. hay cho nó còn có hay cho kiến cử cho cái chỉ sợ là do cái尊重的呀就nó nữ sợ nó kia nữ sợ là nó cho cái nhau xia ý tôi nên từ nữ當時cho cái nhau xia有點一個啥程度到去是cho我都nên能操xia了要nhau xia了nữ sợ là lần đầu hành vì hay tia lúc cho đến nhau tia thôi giả được lòng chỉ tàu là do tia rồi nó là chỉ mua lu lại chỉ là do lu bình sự do là mua lòng cái cái của cái chỉ rõ nó giờ thì thầu biết thả cho cái kiến cử cho là cái chỉ rõ nó mà nếu bây giờ là một sai thì bây giờ một thả cho là cái chỉ rõ là ít thứ nên tư là ít bài bơ tư là do thả cho thì tên nó là do lúc này nhà ta là thả cho
tê kiến cử là do tê bao giờ thì không của cho cái chỉ cho cái chúng sau tê giờ rồi nó bây giờ thả ra lại thì giá ta nó thầu y lúa tê lâu là do lúa tê bao giờ thì xong nó cho cái chỉ sợ đi trà là do cho cái tua lo cho cái khí lo là do cái chúng sau vì đấy hãy nên là do là ai này tới này giờ thì con nó nói cho ít khó bây giờ thả cho thì kiến cử của cái chúng sau đi cho cái chỉ sợ này. Dr. King, how does historical trauma manifest in communities? I saw the historical trauma and again, you shaking so shaky and trying that I need nhau how but the community do not know So what you'll notice in a person who has experienced historical trauma is their inability to function in the areas of, say, work, school, or relating to family and friends. You also may see it manifested through the use of alcohol or drugs, being withdrawn from daily responsibilities, suicide, and it also can show up in the body in terms of maybe having more somatic issues or complaints. 我哩那天考我啥称我被报道哩那买去啥来到，个要报道还啲一度哩那啲肉你去啥我那我好你去啥我好了，还真係我你去啥就錯就整令咯，去啥到空頭一個咯，嚟要個要報道係啲都令那你故事啲是走咯，嚟要攞啲啦就攞應攞錯，嚟要好應好錯，啲人你上哩那嚟要報道係啲你去啥哇啲牛咯，你要啲報道係啲你กูสาจอนี่จะเชียร์เราที่เราก็อยู่ปอดตะเกียตัวนึงเนาะนี่อยู่ว่ามองที่โดนนี่รุ่นด้วยเจนี่รู้เจเราที่อย่างนี้เนาะที่แต่น้อยย่อยเขาสาถึงว่าไปปอดตะเกียนั่นนะ Dr. King, what are some of the basic or areas or symptoms of historical trauma? 係真嘅咗話你出事要報，要睇要報係跌到呢度摸咗。就見過先啦，因為先你講第一 basic 咧，第一容易嘅要講啦，你要認知。So there are 4 areas where you may see symptoms for a person who is experiencing trauma, and that's including reliving experiences such as flashbacks, hallucinations, and nightmares. The area of avoidance. And so that's where you see people avoiding people, places, things, or memories that remind them of a person, of the trauma. Also arousal. So you would see that in terms of a person showing increased alertness or hypervigilance in their surroundings. Anger, fits of rage, irritability, difficulty sleeping, and difficulty concentrating. And then the last area is related to negative emotions, and that would include negative thoughts or feelings such as guilt or shame. 我哋那天係真係看我啲人我呢個報道，即係老人他錯有一看到即係因嘢啲呢報道係啲老官差咯，一啲老จากการเราหมุนย้อนรุ่นถอยนะเราย่อเดียเจ้าเกจิจ่อลิยาถอยนะจีเลินเจ้งเลินชัยเราย่อเลยบอชัวเพเรากูจิช่วยย่อเราหมุนย่ออีตัวนึงอัวจีสาเราหมุนจะชัวย่อเราเล่นเราตัวเทียได้เราเล่นเนาะได้เราเลยจีสาหมุนปอเราจีสาหมุนย่อขอเช่าเนาะจีสาหมุนจากการเราหมุนเต้าเขาจะกู้กายเกณฑ์เทียนะย่อตอนที่เที่ยวกูบอกตอนให้เดียตัวนึงว่าย่าเดียนี่ต้องเจ้งตอนใช้หรือเราที่อยากจะนอนเจนี่เจ้งนี่ย้อนใช้นี่อยู่จีสามุเป้าจีสามุปอที่อยากจะนอนเที่ยวตอนที่เที่ยวนี่กูบอกตอนให้เดียถอยตัวนึงหนึ่งขี่หรือเราแล้วย่าเดียหนึ่งมั่วจะเกี่ยขี่หนึ่งเขาจะเกี่ยขี่แล้วหนูเชื่อเราหนึ่งที่หนูจอนยอดเขาจะเกี่ยจีจ่อยาตั้งนอนเจนี่กูมั่วจะเกี่ยขี่จอนหนูเชื่อนะเดี๋ยวได้รู้ว่าเราหนึ่งปอเตอร์เราหนึ่งขี่ได้รู้เราได้ยอปอนี่นอนเที่ยวได้กูบอกตอนให้เดียตัวนึงว่าเขาว่าหนึ่งสาธารณะจะเกี่ยว่าจีจงเลยแล้วย่าได้จะเกี่ยจีจ่อนะเกี่ยว่าเราหนึ่งปวดเสียปวดจืดว่าหนึ่งกูตัวเชื่อเราหนึ่งจะแข็งเราแล้วย่ามั่วได้ยาหนึ่งปวดตอนให้เดียจีจงย่อเลยเที่ยวนั่นไหมย่า Dr. King, what should someone do if this is if this is what they see happening to their family members?
or possibly with themselves. Dr. King had the itu nang nu bỏ had itu ilang nang nhau họ nu chuyện nang tư là do thì trong tận nu kia mua cho tới mình nó nu vô lý giả. So I would suggest that if you or a loved one is experiencing any of those symptoms that I previously mentioned, I would encourage them to make an appointment at North Point in behavioral health, where they would be able to work with a person to reduce or eliminate these acute or chronic symptoms. There are specific interventions that we use at North Point. So there are quite a few providers who have completed trauma-focused therapy, which is a specialization. And then all of our providers, including medical and dental, have gone through trauma-informed training, trauma-informed care training. Oli nó thia hay chứ nó khó nó của hay đó này hay tiệt, giờ có là giờ cái tụi sinh ra là giờ có tụi nên có luôn, nếu cho ra cái chỉ chọn là giờ có bỏ to tiệt, mua tí sạch sinh nó chỉ cho nên lời, khó chỉnh chính cha thì giờ từng là mày cho họ bây giờ là cứ làm màu như nó tỏ, ngoài quen như nó họ cha của chứ tụi sinh chỉnh thia cái nó cá họ vụ như nó tờ thia, như nó tỏ thia bây giờ nên một nó, cô dọn chết cái ba là mùa, ba đâu có tụi nên nó thia có chỉ xong mua là giờ chết tờ ra cái chỉ là do cái chọn nhện đỡ thía chỉ tao nên đỡ thía nó biết cũng mua ít hậu rồi ba mù tham bạn đào rồi đấy ba mù ấy chỉ này cho cho nên mua cái xóa xiên đào nhả rồi nó thía bây cái cờ là mù ba thía là mù chế cái ba chơi cho nên mua cái xóa xiên nó bây giờ cứ nam màu nhá nó chỉ hay cho nên con nhớ rồi lấy cho nên nhá họ cứ nam màu nó bây giờ đợi cứ cờ tía là mù ba thía chơi cho nên cho cái gì chọn nó thía. Dr. King, does trauma look the same for children? And what am I looking for in children specifically with trauma? Hay cho kỹ như xuyên nó lần đầu đó tụi mình làm thế tụi mình ở họ找 daily cả. Để cho mình ở này bây giờ chùa thì bây giờ sai đi cả thì bao nhiêu nữa mà cho kỹ như xuyên cho xuyên trong này nó. Although it can look similar to that which you see in adults, it doesn't necessarily manifest in those ways. Children are often not able to accurately describe their inner experience or their thoughts and feelings. So they show distress typically through play or their inability to negotiate social interactions with peers. So you might find them to be more aggressive in their abilities to maintain friendships. You might see them acting out aggression through play with dolls, or through their pretend play. So there's something about the child's inability to really name what's going on that you might see more so in their behaviors. 我哋那天係出面有天緊聽到呢，佢全部咧住有隻雜天啦，有隻住咧住人的天，但是係出面有，你有一個有更高咗就面有嘅係啲，例如車住當路即係木khí係啲，即係幾時傻咧，有即係幾傻咧，有就傾啦傻到你家，啲就佢有報道到先前咯，有就即係幾我是咧，有幾轉有就路咗路拎路度，啲嘢咗你咯，佢報道係啲，啲就例如住山咗路拎。từ sĩ chuẩn cho số lù lô tí ở trong nó lý họ thầu quá ní bỏ tao tiền lớn bao tờ lô lấy tiền là sẽ dịch chỉnh lô lý họ lô cú lô tí ở trong nó thì đi cũng bỏ tao hay tiền sẽ kể xin tàu cũng như cho lô lên lô từ tí rồi lấy chính sẽ kể xin cho rong cho lô lên lô từ thì đi bỏ tao là từ sinh chỉnh qua thầu lô mua tí ở không là mua mua xì thì này ta này tí lô lấy cho chấm nhiều trong má tí là mua xì tí rồi lấy mua xì tao trả rồi tí ở trong nó thì sẽ có chân chính xa lấy xì mua chỉ tao là lục chứ là mua trong kia tiền tao được từ kinh là sao tao đi trả tiền. Dr. King, how do we heal? How do we as individuals and community heal from this type of trauma? Hay cho có kỹ nhiều xuyên cho xuyên China là you can't bỏ lại thì you trồng năng cho đâu là you look community you đi trả thì tao cho kỹ nhiều xuyên trong này có trauma ít thằng. Sure. We need to, as a community,
hold spaces for persons to be able to heal from trauma. And so that doesn't necessarily have to be limited to doing therapy, for example, but there needs to also be a space to address the psychological healing, social, economic, spiritual, and political disparities. So sometimes that lends itself to being in therapy, but also having a connection with perhaps a spiritual leader and places and services that would meet the needs of a person who also experiences the economic hardships and discriminations, for example. 我哩那天考有把到这要每个车了要一个容易找我有了每找到这给做年了要做一些做年就那天可能那只要去生个人接到这个我们是他这个有现场老师的是我这个我哩觉得那没被生错那就多了要的一就能多了我这个工店找帮找帮天找零帮当然的了要一就能我一直也到老都找这个真找了要找这个制造了我呢要知道帮出来的这个制造了要的了要这个有些人你容易假头摸这个容易闹了的就还的有摸古巴古波了要的个巴个波了要的人家一零一嘟嘟那样的有容易闹的有摸这个我到出来的这个找些了要这个有些呢你去洗的家天你比的家摸了摸的有找到这个找些呢天诶可能要一直好给天Dr. King, you're talking about healing, and we know that the spaces are needed. How do we provide healing spaces in this time, during this time of a lot of fear out there, discrimination you talked about, COVID-19, what's going on in our community. So how do we provide the healing spaces? Hãy cho cái yếu là một đầu có thể mạnh đó là và ta ít thả mình chỉ có thả cho hay thì you khi cả mua lúc chạy nhau là ít khó chờ là do tiền khi mua lúc chạy nhau đó sẽ là một rau ấy chỉ thả cho cái đầu giờ tới mạnh nó là người yêu lý gia thế này khi tàu khó chờ thế lúc xí hở rồi người ta cho là một chỉ thả đầu giờ tới mạnh của you mua cái cho xin nhiều xe thì bao tàu giờ lý gia Spaces can be created through several different avenues. So if we looked at the medical and the behavioral health organizations, that could help with addressing medical disparities and barriers of chronic illnesses and behavioral health, obviously looking at a person's ability to function. But there's also the idea of political reform, because we do know, as we've been dealing with COVID-19, that that has had an impact not only on our psychological or physical well-being, but it also has impacted a lot of people's economic well-being. So we have to take a holistic approach to healing our communities, because we already, as persons of color, face disparities and barriers to the opportunities that most majority culture are able to access. But this kind of highlighted for a lot of people that, when one thing happens or goes wrong, it doesn't take much for those other things to become issues and concerns as well, and create crisis within a person and in their homes. 我哩那天还知道我一个桥底下里呢，公我能到呀，我比人接到的是要在用了人接到个桥那天，比如下次的给medical 了，有的人里呢，下次那个桥到那某了，有他某的人里呢，比如下次了的去升到，还的可把我给就下次人人子的人说你拿来要的可能个月考别人接到还抽到那么是他天还真的这给么今天呢这给我有现场不呢知道你的天被个他这了去生要还的考路年之一的么去看着路个没在家的人说你拿天可能个月有一考只还的手走路ด้วย
sát đầu luôn đuôi chế sư ta chỉ sát hậu là cũng của ta rất là thiên này nhở thì giờ cho nên nó biết của ta hay tiền còn nó cũng có ít khó ở giờ là một chỉ khó đầu thiên giờ ít ra hậu kế rồi tận đây nó của bây giờ là một thằng rất hay tiền dù anh đầu tàu ra cái chỉ là giờ đầu tàu ra cái khó xía nó thiên biết của thằng chuẩn chính một là hay tiền thì giờ我想趁到呢第二个当系啲去系即嘅佢那個好路了要啲就令到就nên我整cái整tới路啲cho nên nó chỉ là要cho nên đủ hậu là mà giờ thì cho nên nó cũng cho cái gì cho chúng châu nó lời phía chỉ hay cái nó cái hậu啲đua đi cho nên我要tới đó là要cho nên我要cho lo là hay nên là mà giờ chị lo muốn thả là chị thổ vua thổ mua ít kho tên mình là ít kho sản xuất chỉ lỡ này chị ít kho men đó chứ chị chứ là muốn gì cho bé nó đào bé chị nó chị cứ lo hỏng lỡ kia chị thổ họ nói chứ là muốn ship đó chị họ giống một tên mình lo chăn họ giống một tên mình cơ chỉ lo chăn đợi thiên là của tao thiên là mình Dr. King, in the Hmong community, we have gone through so much trauma, including the war-torn in Laos that caused us to become political refugees in refugee camps in Thailand, where through that journey, a lot of our people died, brothers and sisters simply passed away in front of you. And we're here in the United States facing discrimination. The recent, attacks on Asian Americans because of COVID-19, and now COVID-19, the increasing of death. Now we're hearing from different families within our community. There is a lot of trauma. Where can we go to get help? What resources available that you can recommend? Hay trong the biết chúng mong sẽ là cho kiến nhiều share cho kiến trai cho kiến tu share Dr. King bên một năm tao giả xử lý bên tôi lúc tây chờ và xin tàu xin tua bên tôi năng tự cho nhau rồi thay tê nhau rồi muốn nhau học refugee camp là giờ để cho sùn và cho năng tự cho chúng ta nên tao recently là giờ nhiều quá trình đấy đó tụi cam mò covid của chúa nó và cho năng Asian rồi biết trong mong nói cho tao tôi chế trong và tuần tàu tụ và phiếu chế cho việc thì bây giờ mình tạo ra là mua bé cho một bị giữ cho tụ cam mò coronavirus nó chúng ta lên đó là hỗ trợ mong sẽ đợi cho nên của cho tụ cam mò covid của chúa nó tôi trong rủ lên đó cho nó ấy cho kiến nhiều xe hay đi kế ba này và có bỏ này nhau họ từ cái ba tạo tiếp cho resource là giờ để kế ba này nhau họ từ. Yeah, as I've mentioned previously, North Point has a diverse group of providers, including Hmong, and we offer individual and group therapy for men and women to be able to really unpack some of those symptoms and difficulties that have been experienced by persons who have, like you said, multiple things, not just one thing, but as a collective whole have experienced years and years of death, discrimination, displacement. So we are very trained and versed in the ability to handle chronic or persistent trauma. And so I would encourage you to, as much as you can, to refer people to behavioral health, where we do have those different therapies available. And right now what we have is individual and a group therapy via the Zoom or another platform where you can do video visits. And if there is an immediate emergency, some crisis, we do have providers in the clinic to address those immediate needs. Nên nó thì hay cho nó của cái sản xuất lấy cái cho cái chỉ chọn nó muốn đào giải cái ba thiên khó chính chính cho cái dùng để tiền nên sao tôi nó North Point ya ít lúc mà muốn đào giải hay nên nhớ nó tỏ cứ năm mà nhớ nó tỏ vì ở ba thiên chỉ sinh nhở ít thứ mong cứ năm mà nhớ nó tỏ thiên bên mua cái ba chỉ hay cho nên lên tư là giờ tiền ít ba ít tư tới giờ rồi nó chỉ hay giờ chính nên là cho ba nhà thành trò thiên tới giờ rồi nó thiên và bây giờ là một ship thả thiên là một ba cho nên con trai cả lấy giờ tiền cho nên cho cái nhau xuyên được thiên là bây giờ rồi nó thiên hay cho nó còn nó thiên bây giờ thả cho là tiền này giá thành nó cái cho cái chỉ cho lấy giá lấy giờ tiền đã có từ kinh lấy giờ
lúa để có thực hiện lấy do tiền tàu dài kiến cho xem để có thiệt còn thì thiệt biết cô yêu thảo cho thầy tiền chỉ là trong nó sẽ để chuyển到刀用牙大脑我就给遵照给去找的也是呢我期末在给许好生这cho bây giờ trong nó kia nhỏ thì họ nó biết cứ cởi tiền là một thiệt bây giờ cháu xem họ là một ba này thiệt cho nênจะ给cháu xem nó thiệt biết cởi tiền là một ba này去生日了họจะ给我是他จะ给去cái tổ sinh chính bây giờ trong nó thiệt cái một cái nó cá hồ hồ hay cho ta xin nó kia bây giờ mua cho cái我是他好路 computer đó giờ thì dùng 我ก็thiệt cũng ư tao na tao ta 是他แล้วย่อยtiền rồi ít bữa tưแล้วย่อยtiền thủ mỗi kho tới mình sẽ chỉnh chỉnh lớn này chị bây giờ mua chợ cứ năm mỏ nhất hồ họ mỏ thiệt bây giờ ba là muốn cho kho 是他 thiệt sai chùaแล้วย่อยcái cho tất cả sao xem nó thiệt. Dr. King, what is trauma-informed care? You talk about the service that North Point has. Can you explain to us what that means, trauma-informed care? Hay choวันนี้เราเป็น North Point เก็บป้าเราไม่ไปสั่งอีกข้อว่าเราสามารถมาที่trauma-informed care นะยาดัชนีเราเป็น North Point ยาเราเลยขอเชิญยาเก็บป้า. So as an organization, we have made a commitment to being able to recognize and meet the needs of persons who have traditionally or historically had barriers to accessing the needed and specialized care that people that have had trauma visited upon them through generation to generation. So basically what it does is that it allows us to look at those barriers and try to remove those and help the community to have those necessary services so that they can maintain holistic and healthy lifestyles. Olin nó thiệt hay sẽ nó còn nó thiệt bây cô yêu một thằng rất hay tiệt chắc cái bây giờ một chỉ khó lấy cho tiệt chắc cái bây giờ mình sẽ cho cái ba tiệt rồi nó chỉ bây giờ một thằng rất hay tiệt ít chữ giá thằng nó lấy cho nó tiệt lấy cho tiệt chắc cái rồi nó ấy chỉ bỏ cho nó giờ bây giờ rồi nó chỉ bây giờ là một chỉ thằng rất hay tiệt thì cho họ kể đâu lỡ gọi là báo cho hay tiền cho nên 我ต้องการกี่ป้าเราหรือต้องการจะกินซอสเชียที่รีนอปีเราโมชุนเทียเจ้าเลยเทียมัวจะกี่ชื่อเส้นป้าเจ้าเลยก็มัวปีจืดเลยจะนี่มัวเจ้ากี่จีจ่ออีเตียนเขาอีเตียนนะเราโมเราเตียนแต่ชิ้นนอนแล้วอย่างที่ปีเราโมใช้หัวชิ้นถาเจ้าขนอเทียไอ้ขนอเยอะๆข้อวิเราโมจีคอนตัวเลยเราจะกี่สารเดี๋ยวเราถูกเข่งเทียอีกก่อนเรามัวรู้มัวรู้เชียวันนั่งเทียแล้วก็เรามัวจะกี่แบบนี้ถ้าเราเริ่มเราตัวก็เลยมัวจะกี่Dr. King, I want to thank you so much for your time. I know you're super busy. It's warm outside. The sun is beautiful. Yeah, I know you want to go outside to enjoy it before the day's end. What is the address of North Point, and do you have a contact there so that a listener, if they needed the help, that they could reach out to people there? Do you have a contact phone number and the address? Hay cho Dr. King hay cho the họ kể ba lọ bị North Point này chơi nhỏ thì sắp tông như vậy ya tiền gì cái năng trả sẽ là họ xã thì to là ya khu một trò bị North Point là một chơi kể ba này là họ khu bắt tông một đó thế. Yes, the address for North Point is 1313 Penn Avenue North. And the phone number is 612-543-2500. And by calling that number, you will be scheduled with an intake person and then a provider for individual therapy or group therapy or whatever the recommendation may be. Also, I want to mention that we do have COVID testing, and we have that via drive up or within the clinic, and that's usually from 1 to 4 p.m. weekdays, and you can schedule that testing as well with that phone number 612-543-2500. วันนี้เราเที่ยวเคยช่วยเนี่ยเราต่อนอดเพื่อยออีเปเพนแอเวนิว North เที่ยวเราจะต้องยอดเจ้าอีออชีเต้าเป
ส่วนชี้ส่วนเท่านี้หูตัวเดี๋ยวไม่ถึงไทยได้สตงเท่าเลยได้สตงเดอจะเลยตึงเชื่อเจ้าก็เทียเลยยันเจ้าก็ถาเท่านี้เลยยันเจ้าก็ถาเนาะเลยถาใจเดียเช่จริงๆก็有住หมู่到那到大一到一รอตัวกูนะหมอถาซึ่งเราอยากเดียรออีไปเพื่อถือชิถาเราอยากเดียเราอยากว่าจะรีว่าเราปอต้องให้เดียจริงๆตึงนั้นใหม่เจ้าก็ต้นชี้เลยส่วนที่เทียบไปก็มั่วขอเดีย有冇过COVID testing 要到被录好冇到天，可能你查车多是你去打头后车，你查车多是你都过ที่เช่นนี่ปุ่มมั่วตัวก้ามอ COVID ก็ยุ่นเอาละเตาไปมั่วอยู่ละตัวถูกอีมงจบแล้วมงนึ่งวิจัยเทียจิตตอนนี้เดิมนี่หูตัวแต่งนั้นใหม่ตัว过ตัวก้ามอ COVID เอาละเตาเทียคือสต้องจะให้ดู要找一จีบเราไปจีส่วน Dr. King, I want to thank you again. Thank you so much for the information that you provide and the support that you and your organization have been provided to the city of Minneapolis and all of the residents in the cities. Thank you so much for your time. And I also want to thank Naomi for being on air with us, translating. Have a beautiful day. The rest of the day, enjoy it, and God bless and stay safe. Thank you so much. Thank you.